Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món ngon mà mình có thể dùng như là bữa ăn hàng ngày hoặc là nhà có tiệc đều được. Đó chính là món chạo tôm khoai môn. Cách làm thì rất là đơn giản. Chạo tôm dai thơm, đồng thời cái lớp khoai môn bên ngoài giòn tan luôn. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món chạo tôm khoai môn này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị tôm trước. Tôm thì bên Diễm thường là tôm đông đá thôi. Thì tôm đông đá này Diễm mua trong siêu thị của Na Uy, tiệm Kiwi nha. Và cái size tôm này là 16-20. Một bịch tôm đông đá như vậy là 500g. Nhưng mà khi mà mình rã đông rồi thì mình cân lại chắc khoảng chừng 350 cho tới 380g thôi. Tôm đông đá thì mình lấy ra, mình xả nước lạnh nha. Mình xả liền. Và mình đã xả nước lạnh một lượt, xong mình để cho tôm nghỉ khoảng chừng 5-10 phút. Sau đó mình xả tiếp chừng 20 phút là tôm nó tan hoàn toàn. Tôm này cũng đã lấy đường chỉ đen ra rồi. Nếu mà mình mua tôm chưa lấy thì mình lấy đường chỉ đen ra nha. Và Diễm cân lại được ở đây là 350g. Để làm cho nhanh và gọn đó thì mình dùng cái máy xay này. Nếu không có thì mình có thể đập dập tôm, sau đó mình băm nha. Dù là tôm đông đá hay là tôm tươi đó thì khi mà mình sơ chế lưu ý là mình luôn làm cho tôm thiệt là khô ráo. Như vậy lúc mà mình làm xong thì cái chạo tôm nó mới dai. Đó, Diễm dùng cái giấy nhà bếp nè và Diễm thấm cho tôm nó khô. Sau đó Diễm cho hết tôm vào trong cái cối xay này luôn, mình xay một lượt. Diễm nêm vào đây 1/5 muỗng cà phê muối là 1g. Tiếp theo là 2/3 muỗng cà phê đường là 4g. 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà là 2g. Rồi bây giờ mình xay tôm ha. Xay tôm thì đầu tiên mình cứ nhấp và mình thả. Như vậy để tôm nó được xóc đều, nó sẽ xay được đều hơn. Mình xay mình nhấp thả như vậy khoảng từ 5 cho tới 7 lần thì lúc này mình mới bấm mình xay liên tục. Và thời gian xay tôm rất là nhanh nha. Mình xay cho tới khi mà mình thấy tôm bắt đầu nó hơi nhuyễn, đừng có nhuyễn quá cũng không có ngon và dễ làm cho tôm nó bị bở. Đó, Diễm thấy nó nhuyễn như vậy nè. Nhất là ở dưới cái đế của cái cối xay đó thì mình ngưng được. Để Diễm mở ra cho mình xem. Đó, tôm xay như vậy rất là ngon nè. Không quá nhuyễn mà cũng không còn quá thô ha. Rồi bây giờ mình dùng muỗng đó, mình xoay theo một chiều như vậy để thịt tôm nó kết dính với nhau và nó dẻo. Thời gian thì khoảng chừng 1 cho tới 2 phút. Khi mà mình thấy nó dẻo như vậy, mình có thể dùng muỗng đó, mình khỏ lên trên thịt tôm. Đó, mình thấy thịt tôm có cái độ đàn hồi như vậy thì rất là dai luôn. Để cho tôm thơm hơn thì Diễm có thêm ở đây là 2 cái đầu hành lá ha, đầu hành trắng á. Mình cắt nhỏ, sau đó mình băm nhuyễn như vậy. Rồi mình cho chung vào với tôm luôn. Và tôm thì có tỏi nó mới thơm. Diễm có thêm ở đây là 15g tỏi ha. Tỏi thì mình băm cho nó nhuyễn. Diễm dùng cái đồ nghiền tỏi này nè cho nó tiện. Đó, mình nghiền hết 15g tỏi luôn. Và thêm một nguyên liệu nữa để tạo cái mùi thơm cho cái chạo tôm, đó chính là tiêu. Mình dùng 1/2 muỗng cà phê tiêu trắng, còn nếu mà không có tiêu trắng thì mình dùng tiêu đen. Và mình có thêm 1 muỗng cà phê tinh bột khoai tây. Nếu không có tinh bột khoai tây mình có thể thay bằng tinh bột bắp hoặc là tinh bột năng, giúp cho cái tôm nó kết dính và nó dẻo hơn. Còn mình không cho bột cũng được luôn ha. Nhưng mà Diễm dùng tôm đông đá đó, Diễm thấy mình nên cho tí xíu bột. Rồi sau đó mình dùng muỗng nè, mình cũng trộn tôm theo một chiều cho tới khi mà mình thấy những cái nguyên liệu nó đều với nhau. Thời gian thì khoảng 1 tới 2 phút. Mình cứ lưu ý là để tạo cái độ dai cho các chả hay là chạo tôm thì mình cứ trộn thịt theo một chiều tới khi mình thấy thịt nó dẻo mịn. Đó, như vậy là được. Rồi bây giờ mình có thể mang mình đi bọc khoai môn mình chiên liền, hoặc là mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh ha, qua đêm cũng được luôn. Vì vậy nếu mà nhà mình có tiệc mình có thể làm trước, rất là tiện. Khoai môn để bọc bên ngoài thì mình dùng khoai môn cao nha. Bên Diễm thì cũng có khoai môn tươi nhưng mà mua thường khó hơn. Diễm hay mua khoai môn đông đá sẵn như vậy nè. Cái này thì nó đã gọt sẵn một củ và nó chia ra làm đôi ha. Đó, củ khoai môn còn nguyên thì nó như vậy. Và khoai môn đông đá này thì mình phải để cho nó tan đá hoàn toàn.
Dưới công thức này thì mình cần 150g khoai môn là nửa củ khoai môn to như vậy. Đông đá nếu mà nó có nước thì mình bỏ bớt cái phần nước đi ha. Và như mình thấy ở đây khi mình cắt ra nó cũng có nước nữa. Nếu mà mình dùng khoai môn tươi càng ngon ha. Đó, mình cắt ra thành từng lát có độ dày khoảng 1-2mm rồi mình cắt ra thành từng sợi như vậy. Như Diễm nói đó, khoai đông đá này nếu mà có nước thì mình dắt bỏ bớt ha. Và để cho khoai khi chiên nó có cái độ giòn xốp và nó kết dính với lại chảo tôm thì mình có thêm 2 muỗng canh tinh bột khoai tây. Đầu tiên Diễm sẽ cho 1 muỗng canh vào trước, mình trộn lên cho đều. Sau đó mình tiếp tục mình cho thêm 1 muỗng canh nữa. Mình trộn và mình thấy là bột bọc đều cái sợi khoai môn đó, đồng thời nó khô ráo một chút là được. Cái khoai môn đông đá thì nó sẽ ẩm hơn là mình dùng khoai môn tươi. Đó, mình thấy trộn đều như vậy là được ha. Sau khi trộn đều xong thì Diễm lấy tôm đó, Diễm chia ra làm 10 phần bằng nhau. Và để cho dễ nó không có bị dính mặc dù mình đeo bao tay thì Diễm hay nhúng nước vào trong cái muỗng nè, rồi mình múc. Tùy mình thích cái miếng chạo tôm to hay nhỏ thì Diễm chia 10 phần bằng nhau thì mỗi phần như vậy nó khoảng 40g. Đó, mình bóp cho nó chặt nó đều lại rồi mình dùng muỗng mình thấm nước đó. Đó, mình ấn như vậy. Nếu mà mình thích cái miếng chạo tôm nó có cái độ ẩm thì mình làm nó dày. Còn nếu mà mình thích cho nó thiệt là thơm, chiên nó giòn thì mình làm nó mỏng hơn. Lúc mà mình tạo hình nếu mà nó bị dính thì mình cứ thoa tí nước vào thôi. Đó, đây là 10 miếng chạo tôm Diễm đã tạo hình xong. Bây giờ mình lấy khoai môn mình bọc bên ngoài ha. Thì khoai môn mình cũng chia ra làm 10 phần bằng nhau thì mỗi phần nó khoảng 16g. Mình trải đều khoai môn lên cái lòng bàn tay mình như vậy. Rồi mình lấy miếng chạo tôm đó, mình để lên. Mình bọc đều hết là được. Rồi mình dùng 2 cái bàn tay của mình đó, mình ép cho cái khoai môn nó dính vào miếng chạo tôm. Sau khi mà tạo hình xong mình có thể mang chiên liền, hoặc là nếu không thì mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Diễm thì Diễm mang đi chiên liền luôn. Mình làm nóng chảo dầu trước thì nhiệt độ sôi của dầu Diễm thấy từ 160 cho tới 180 độ C là chiên ngon. Diễm thường bật lửa lớn nhất và Diễm dùng cái nhiệt kế để đo nhiệt của dầu. Khi mà nhiệt của dầu đạt rồi thì Diễm hạ xuống lửa trung bình, tức là bếp 9 số Diễm sẽ để số 7 và Diễm chiên. 10 miếng chạo tôm này thì Diễm chia làm 2 lần ha, mỗi lần Diễm chiên 5 miếng. Khi mà mình cho chạo tôm vào rồi thì mình đừng có chở liền nha, mình đợi ở đây cho khoai môn nó bám vào cái miếng chạo tôm tí xíu rồi mình hãy chở. Diễm đợi khoảng 1 phút nè. Đó, mình lấy đũa đó ha, mình đẩy nhẹ ra tránh cho chạo tôm nó dính lại với nhau đó. Đó, rồi lúc này mình chở đều. Thời gian chiên thì Diễm có canh là 5 phút. Nếu mà mình muốn thơm thiệt thơm thì mình chiên 6-7 phút ha. Còn mình muốn mà cái miếng tôm ở trong nó còn cái độ ẩm mướt thì mình chiên 5 phút. Sau 5 phút thì mình thấy cái miếng chạo tôm nó vàng như vậy, rất là thơm luôn. Như vậy là mình đã làm xong chạo tôm khoai môn rồi. Thì mình thích chạo tôm này mình có thể ăn không. Nhà Diễm thì thích cuốn, vì vậy Diễm làm thêm nước mắm chua ngọt nè. Rồi mình có rau thơm những loại rau thơm Việt Nam như là tía tô, giáp cá, rau kinh giới nè. Và cuốn bên ngoài là bánh hỏi rất là ngon luôn. Để Diễm cắt thử miếng chạo tôm ra cho mình xem nha. Ở ngoài nó giòn, còn ở trong thì nó dai và thơm. Nếu mà mình cuốn thì Diễm thấy mình cắt ra từng lát như vậy nè. Đó, mình làm vậy thì ở trong nó còn cái độ ẩm nhiều lắm. Và khi mà mình cầm cái miếng chạo tôm mình bẻ lại thì nó sẽ có cái độ dai, nó không hề bị gãy hay là bị bể ha. Cách làm chạo tôm này thì Diễm thấy rất là đơn giản, nhưng mà quan trọng cái chạo tôm nó vẫn dai và nó ngon, không thua gì là cái cách mình giã tôm và mình quết hết. Đặc biệt là phần khoai môn bên ngoài vừa giòn nữa. Khi ăn thì mình lấy một miếng bánh hỏi nè, rồi mình cho rau thơm, rồi mình cho chạo tôm vào và mình cuốn, mình chấm nước mắm, rất là ngon. Cách làm nước mắm thì Diễm có chia sẻ trong video nem nướng hoặc là bún thịt nướng, mình có thể xem lại nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món chạo tôm khoai môn thiệt là ngon.
Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.